Dân tình bất ngờ soi được tín hiệu hẹn hò giữa Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh. Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân lần đầu tiên hợp tác chung trong bộ phim cổ trang Sở Kiều Truyện, phát sóng năm 2017. Dù đã nhiều năm trôi qua nhưng phim vẫn được đánh giá là một trong những dự án ăn khách của màn ảnh Hoa ngữ suốt một thập kỷ. Số lượt xem tính đến hiện tại đã đạt hơn 50 tỷ view. Sự tương tác trong và ngoài màn ảnh giữa Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân khiến công chúng không ngừng bấn loạn, ra sức đẩy thuyền hai người thành một đôi. Trong buổi phát sóng trực tiếp ít ngày trước của Lâm Canh Tân, Triệu Lệ Dĩnh đã chủ động vào tương tác, tặng quà cho anh bạn đồng nghiệp. Sau đó Lâm Canh Tân tặng lại cho mỹ nhân Sở Kiều Truyện một chú gấu trúc nhồi bông. Mới đây, dân tình còn bắt gặp Triệu Lệ Dĩnh sử dụng ốp điện thoại đôi với Lâm Canh Tân, trong khi ốp nàng Tiểu Hoa dùng là hình nhân vật Thẩm Ly do cô đóng chính ở Giữ Phượng Hành, thì của Lâm Canh Tân là hình Hành Chỉ Thần Quân. Điều này càng khiến người hâm mộ của cặp đôi Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh phấn khích, đứng ngồi không yên và hy vọng cả hai không còn chỉ dừng lại ở mối quan hệ bạn bè. Những tập cuối Giữ Phượng Hành dành rất nhiều thời lượng cho Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân thể hiện khả năng diễn xuất ngày càng thuyết phục. Nữ diễn viên sinh năm 1987 tiếp tục thể hiện khả năng nhập vai xuất sắc với nhân vật Thẩm Ly. Trong các tập cuối, những cảnh khóc của cô mang lại nỗi xót xa cho người xem bằng đôi mắt rưng, tiếng thở dài vô hồn. Không cần gào khóc điên cuồng, người đẹp họ Triệu vẫn lấy nước mắt người xem trong các tình tiết Thẩm Ly lần đầu gặp cha, hay nỗi đau mất đi người mình yêu. Đáng khen nhất trong phần cuối của phim chính là diễn xuất linh hoạt của Lâm Canh Tân. Ánh mắt dịu dàng của anh khi nhìn bạn diễn nhỏ nhắn thực sự lay động trái tim người xem. Trong tập cuối 39, có những phân đoạn hoán đổi thân xác giữa Thẩm Ly và Hành Chỉ vô cùng hài hước đã được nam diễn viên thể hiện xuất sắc từ điệu bộ đến cử chỉ. Tin không hai, cảnh khóc của Triệu Lệ Dĩnh ra sao mà lay động lòng người trong Giữ Phượng Hành. Sau những tình tiết hấp dẫn từ tập 22, tập 23 và 24 của Giữ Phượng Hành dần đi tới cao trào khi chuỗi ngày dưỡng thương thảnh thơi của Thẩm Ly, Triệu Lệ Dĩnh trên thiên giới kết thúc. Cô buộc phải trở về linh giới sau khi biết tin sư phụ của mình, cũng chính là Linh Tôn, Tăng Lê, trúng khí độc, còn vị tướng quân trung thành dưới trướng mình Mặc Phương, Tân Vân Lai, cũng đã tử trận. Với hoàn cảnh đau khổ của nhân vật, Triệu Lệ Dĩnh đã xuất sắc thể hiện những cung bậc cảm xúc đau đớn, uất hận của Thẩm Ly. Giữ Phượng Hành đang là một trong những bộ phim gây sốt màn ảnh Trung Quốc nhờ có sự góp mặt của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân. Chỉ sau 4 ngày lên sóng, phim đã phá vỡ 13 kỷ lục về chỉ số truyền thông, điểm thảo luận, lượt xem trên các nền tảng. Tập 9 thu về 85,45 triệu lượt xem, nhận phản ứng tích cực. Sau thành công của Sở Kiều Truyện, Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân tái hợp trong Giữ Phượng Hành, thu hút sự quan tâm của khán giả. Mặt khác, chỉ số rating, tỷ suất người xem của Giữ Phượng Hành cũng không phát triển như mong đợi. Ban đầu, phim thu được sự chú ý với rating khá cao khi chiếu trên đài Hồ Nam và một số nền tảng khác. Tuy nhiên, sau khi chiếu được khoảng 1/3 tổng số tập, phim có dấu hiệu chững lại, thậm chí giảm tỷ suất người xem. Tiêu biểu, trong 2 tập phát sóng ngày 27 tháng 3, tập 16 đến 17, rating trung bình là 0,635%. Đến tập 18 đến 19 phát sóng ngày 27 tháng 3, rating giảm mạnh còn 0,582%. Trong Giữ Phượng Hành, Triệu Lệ Dĩnh vào vai Thẩm Ly Bích Thương Vương của linh giới, liên hôn chính trị với Ngụy Quân Tử Phất Dung Quân. Trong lúc đào hôn và gặp nạn ở nhân gian, Thẩm Ly gặp Hành Vân Thần Quân thượng cổ duy nhất còn sống ở tam giới. Cả hai nảy sinh tình cảm và trải qua nhiều khó khăn. Giữ Phượng Hành là dự án chuyển thể từ tiểu thuyết Bổn Vương ở đây của Cửu Lộ Phi Hương. Cặp diễn viên chính từng đóng chung trong Sở Kiều Truyện năm 2017. Sau 7 năm, họ vẫn được khen ăn ý, có những phản ứng hóa học được khen ngợi.
Tin 03, Triệu Lệ Dĩnh thừa nhận không thích đóng cảnh hôn với người tình màn ảnh, Lâm Canh Tân. Màn tái hợp giữa Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân mới đây trong Giữ Phượng Hành đang nhận được sự quan tâm lớn của dân tình. Đây cũng là bộ phim đánh dấu lần hợp tác thứ hai của bộ đôi kể từ sau siêu phẩm cổ trang từng khuấy đảo màn ảnh nhỏ một thời Sở Kiều Truyện năm 2017. Màn song kiếm hợp bích của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân trong Sở Kiều Truyện đã khiến màn ảnh nhỏ được dịp bùng nổ, thu hút đông đảo sự theo dõi của khán giả không chỉ tại Trung Quốc mà còn ở nhiều quốc gia khác tại châu Á. Kể từ đó đến nay, Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân vẫn giữ mối quan hệ vô cùng tốt đẹp, cả hai luôn nhiệt tình giúp đỡ nhau trong công việc, chia sẻ cho nhau nghe những câu chuyện cuộc sống hàng ngày, quả thực là một tình bạn rất đáng quý trong làng giải trí xô bồ, cạnh tranh như showbiz. Trong một cuộc phỏng vấn cách đây không lâu, khi phóng viên hỏi Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân về biệt danh mà hai người đặt cho nhau trên Weixin, WeChat, Triệu Lệ Dĩnh tiết lộ cô đặt tên cho người bạn của mình là Cẩu K213, Lâm Canh Tân thường hay được bạn bè gọi là Lâm Cẩu. Nói về việc quay cảnh hôn trong Giữ Phượng Hành, so với trước đây khi đóng Sở Kiều Truyện, Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân đã thực hiện tự nhiên hơn khá nhiều. Dẫu vậy, theo chia sẻ của nàng Hoa Đán, vì chiều cao của họ tương đối chênh lệch nên dù là cô hay Lâm Canh Tân đều không thích đóng cảnh hôn. Cùng với đó, Lâm Canh Tân cũng cho biết thêm mỗi lần trước khi quay, Triệu Lệ Dĩnh, người chỉ cao 1m65, sẽ đặt một chiếc hộp dưới chân để thuận tiện cho việc ghi hình. Giữ Phượng Hành đang là một trong những bộ phim gây sốt màn ảnh Trung Quốc nhờ có sự góp mặt của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân. Chỉ sau 4 ngày lên sóng, phim đã phá vỡ 13 kỷ lục về chỉ số truyền thông, điểm thảo luận, lượt xem trên các nền tảng. Tập 9 thu về 85,45 triệu.